Khi tôi chào đời, vì quá xinh đẹp nên được lên tin tức địa phương, vừa tròn 1 tuổi, vô số hàng môn đổ xô tìm đến. Xin ba mẹ tôi hứa hôn từ bé, khi đến lần thứ 100, có nam sinh vì tôi mà đánh nhau nhập viện. Ba mẹ bất đắc dĩ đưa tôi chuyển nhà và dùng mỹ phẩm che đi dung mạo thật của tôi. Cuối cùng, tôi cũng có được cuộc sống của người bình thường. Lần đầu tiên tôi cảm nhận được sau khi mất đi ưu thế ngoại hình, là ác ý đến từ thế giới này. Khi một lần nữa bị cười nhạo là đồ xấu xí, bị nhốt vào phòng học bỏ hoang, Tô Thập An từ ngoài cửa sổ leo vào, nắm lấy tay tôi khen ngợi chân thành. Tiểu Chi Hạ, ngoại hình không phải là tất cả để đánh giá một con người, cậu chính là cậu. Tim tôi đập rộn ràng, nỗ lực thi vào cùng trường đại học với anh. Sau khi nhận giấy báo trúng tuyển, tôi căng thẳng nắm chặt tay muốn tỏ tình. Anh lại chủ động mở lời, Chi Hạ, làm bạn gái anh nhé. Niềm vui bất ngờ ập đến nhấn chìm tôi. Tôi cảm thấy mình là người may mắn nhất. 3 năm sau đó, Tô Thập chăm sóc tôi tỉ mỉ từng chút một. Mọi người bàn tán sôi nổi ghen tị vì tôi có bạn trai vừa đẹp trai vừa chu đáo. Cho đến khi Tô Thập An bốc trúng lá phiếu đại mạo hiểm trong bữa tiệc, bị chỉ định phải chọn một người bên cạnh, thực hiện thử thách dội nước đá giữa tôi và Hoa Khôi. Anh đã chọn tôi, khoảnh khắc nước đá dội từ trên đầu xuống. Trái tim tôi cũng lạnh toát, mà bầu không khí trong phòng bao, vì xô nước đá này mà đạt đến đỉnh điểm. Mọi người nhao nhao hùa theo. Đúng là cậu cả Tô, Thẩm Chiêu Chiêu là Hoa Khôi trường mình đấy, đại diện cho bộ mặt của trường ta. Tha để bạn gái chịu khổ, cũng không thể để đại mỹ nữ chịu khổ. Đúng đó, ai mà nỡ để Chiêu Chiêu bị tạt nước đá chứ. Nếu vì chuyện này mà cảm lạnh ốm nằm viện, chúng ta sẽ không thấy Hoa Khôi mấy ngày liền đấy. Đám con gái trong trường nhìn chán lắm rồi. Thẩm Chiêu Chiêu nhếch khóe môi. Yên tâm thoải mái, tận hưởng sự tung hô của mọi người. Có người ra vẻ ta đây, đưa ma cờ dầu đến trước mặt Tô Thập. Xin phỏng vấn một chút, thưa Tô tiên sinh. Động lực gì đã khiến anh đưa ra lựa chọn này? Trong mắt mọi người tràn đầy sự mong chờ hóng hớt. Tô Thập An cạn lời, các cậu bớt hùa theo đi. Tôi chọn Hạ Hạ chỉ vì Thẩm Chiêu Chiêu bị cảm thôi. Dứt lời anh đi về phía tôi, dùng khăn khô lau nước trên mặt tôi, cởi áo khoác lên người tôi. Tôi dùng đều là mỹ phẩm tốt nhất, nên lắc trang điểm trên mặt không trôi chút nào, làn da màu lúa mạch với những đốm tàn nhang chỉ chít trên má. Đôi mắt hơi sưng. Lúc này tóc tai còn ướt sũng dính chặt vào da đầu. Thực sự không thể khen là đẹp được. Đã có không ít người nhìn tôi rồi bật cười, nói là Tô Thập à, rốt cuộc tại sao lại chọn Kiều Chi Hạ làm bạn gái thế? Hai người từ đầu đến chân chẳng có điểm nào xứng đôi cả. Tất cả mọi người đều cảm thấy tôi không xứng với Tô Thập An. Những lời như thế này, từ khi tôi ở bên anh đã nghe rất nhiều. Trước đây Tô Thập luôn xa sầm mặt mày, bắt những người đó rút lại lời nói. Sau đó an ủi tôi đừng suy nghĩ nhiều. Anh ấy không hề để tâm đến những điều này. Nhưng lần này anh không hề phản bác. Ánh mắt Thẩm Chiêu Chiêu dừng trên người anh, mà khóe mắt Tô Thập cũng đang liếc nhìn cô ta. Trong lòng tôi dâng lên nỗi chua xót khó tả. Bất giác nắm chặt lấy tay Tô Thập, lại bị anh theo bản năng hất ra. Tôi kinh ngạc nhìn anh. Tô Thập cũng nhận ra điều gì đó, vội vàng nắm lại tay tôi. Lúc này bên cạnh có người hô lên, chết rồi, Chiêu Chiêu uống say rồi, Tô Thập đang ở đây. Chỉ có cậu là có xe, cậu đưa cô ấy về một đoạn đi. Được, Tô Thập không chút do dự đồng ý ngay. Quay đầu nhìn về phía tôi, Hạ Hạ, chỗ ở của Thẩm Chiêu Chiêu ngược đường với nhà em. Anh gọi xe giúp em tự về được không? Tôi còn chưa kịp mở miệng, những người khác nhao nhao chiêm vào. Có gì mà không tốt chứ, cô ta trông như thế, an toàn lắm. Kiều Chi Hạ sẽ không vì không có bạn trai đi cùng mà không tìm được đường về nhà đấy chứ. Tôi mấp máy môi, không biết nói gì, chỉ cảm thấy ngực tắc nghẹn. Tô Thập chưa từng để tôi rời đi một mình vào buổi tối. Anh luôn nói con gái đi một mình buổi tối không an toàn, cho dù chỉ có khoảng cách 100 mét. Anh ấy cũng nhất định phải tận mắt nhìn thấy tôi vào nhà mới yên tâm. Tôi nắm chặt lấy tay anh. Tô Thập, tôi vừa định nói muốn cùng anh đưa Thẩm Chiêu Chiêu về, lại nghe thấy giọng nói đau đớn của Thẩm Chiêu Chiêu. Anh Tô Thập lập tức hất tay tôi ra đi về phía cô ta. Ngang nhiên bế bổng Chiêu Chiêu lên, hình như sốt rồi. Trách tớ, cậu ấy vốn đang bị ốm, không nên khuyên cậu ấy uống rượu. Tôi đưa cô ấy đi bệnh viện, anh ôm người ta vội vã chạy qua người tôi, không để ý va mạnh vào vai tôi. Tôi ngã ngồi xuống đất, lại chỉ thấy anh chạy càng lúc càng xa. Tôi bị dội nước đá ướt sũng cả người, lại đứng đợi xe cả buổi trong gió lạnh. Ngày hôm sau đương nhiên tôi bị sốt. Xin phép giảng viên nghỉ học, tôi gọi điện cho Tô Thập. Chuông reo rất lâu mới có người bắt máy. Tô Thập, em sốt rồi, giọng tôi khàn như vịt đực. Đầu dây bên kia im lặng vài giây, chuyển đến tiếng của một cô gái mang theo vẻ kiêu ngạo và đắc ý không giấu giếm. Tô Thập ngủ rồi. Cần tôi gọi cậu ấy dậy không? Tay chân tôi lạnh toát, trong nháy mắt suýt chút nữa không tìm lại được giọng nói của mình. Thẩm Chiêu Chiêu, anh ấy đang ở nhà cô sao? Chính xác mà nói là tôi đang ở nhà cậu ấy. Hôm qua tôi chuyển nước biển đến rất muộn. Nhà tôi lại xa, Tô Thập bèn đưa tôi về nhà cậu ấy. Cô gái dừng lại một chút, tiếp tục nói với giọng điệu nắm chắc phần thắng. Tiểu Chị Hạ, cô biết không?
Chỉ cần tôi muốn, bất cứ lúc nào cũng có thể cướp Tô Thập An đi. Nhưng mà tranh giành đàn ông với cô, thực sự quá không có tính khiêu chiến. Trong lời nói của cô ta tràn đầy sự kiêu ngạo và tự tin, dường như đang nói cô không xứng làm đối thủ của tôi. Tôi nắm chặt nắm đấm ép bản thân bình tĩnh. Tô Thập không phải món đồ chơi, hơn nữa anh ấy khác với những người khác. Thẩm Chiêu Chiêu cười càng vui vẻ hơn. Bảo vệ cậu ấy thế sao? Vậy tôi cho cô nghe cái này hay lắm. Cô ta mở một đoạn ghi âm. Giọng nói mang theo vẻ cố ý của Thẩm Chiêu Chiêu vang lên. Tô Thập, câu hỏi lúc tối cậu vẫn chưa trả lời đâu đấy. Rốt cuộc tại sao cậu lại quen Kiều Chi Hạ? Cô ấy thông minh lương thiện. Cô ấy rất tốt. Tại sao tớ không thể thích cô ấy? Trái tim tôi nhẹ nhõm một chút, khóe miệng hơi nhếch lên. Quả nhiên Tô Thập An là khác biệt. Nhưng tôi chưa kịp vui mừng quá lâu, lại nghe Thẩm Chiêu Chiêu nói tiếp. Thế sao? Vậy tại sao buổi tối cậu lại chọn đưa tớ về? Mà không phải cô ấy, tại sao cả buổi tối hôm nay, cậu đều lén lút nhìn tớ? Tô Thập An, nếu tớ nói, chỉ cần cậu chia tay cô ấy, tớ sẽ ở bên cậu thì sao? Trái tim tôi thót lại. Trong lòng không khỏi căng thẳng, Tô Thập mau trả lời là anh chỉ thích em đi. Mau từ chối cô ta đi, cậu sẽ sao? Giọng Tô Thập hơi run rẩy, lộ ra vẻ căng thẳng và một tia mong đợi ngầm. Trái tim tôi trùng xuống. Ghi âm đến đây là hết. Ha ha, hiểu rồi chứ, mà Kiều Chi Hạ, xinh đẹp thì ghê gớm lắm à. Tôi cúp điện thoại, ôm chặt lấy đầu gối mình. Không thể không thừa nhận, tôi sợ rồi, cơn chóng mặt do sốt cao khiến tôi gần như không thể suy nghĩ. Nhưng tôi vẫn nhớ lại lúc học cấp 3. Hình ảnh Tô Thập leo qua cửa sổ nắm lấy tay tôi. Thiếu niên áo trắng vẻ mặt đầy chính khí, lòng bàn tay anh nóng hổi, không ngừng truyền sức mạnh sang cho tôi. Trước đây tôi căm ghét dung mạo xinh đẹp của mình, đã đem lại phiền phức cực lớn cho gia đình. Bản thân lại thường xuyên phải chịu bạo lực học đường. Tôi từng nghi ngờ sự tồn tại của mình liệu có ý nghĩa gì không? Lời nói của Tô Thập An khiến tôi bắt đầu nhìn nhận lại bản thân, khiến tôi chú trọng vào tâm hồn mình hơn mà không phải vẻ bề ngoài. Nhưng tôi đã quên mất con người là sẽ thay đổi. Cho dù suy nghĩ của anh ấy có thay đổi hay không, tôi đều phải đích thân hỏi anh ấy một lần. Uống thuốc xong tôi nằm mê man trên giường cả ngày. Hôm sau phát hiện điện thoại có rất nhiều cuộc gọi nhỡ, nhưng không có cuộc nào là đến từ Tô Thập. Tôi cười tự giễu. Đáp án dường như không cần nói cũng rõ rồi. Chỉnh đốn lại tâm trạng, tôi gọi lại cho giảng viên hướng dẫn. Người gọi nhiều nhất. Kiều Chi Hạ, cuối cùng em cũng nghe máy. Nghe nói em bị bệnh rồi, vậy 3 ngày sau công việc tiếp đón các giáo sư trường, em không cần đi nữa. Chúng tôi đã tìm được người thay thế rồi. Tôi sững sờ, thưa cô, bệnh của em khỏi rồi ạ. Em có thể đi được. Hơn 1 tháng trước, nhà trường biết tin, người của trường Everest sắp đến trường ta tham quan, liền chọn ra vài người phụ trách tiếp đón từ trong sinh viên. Tôi nhờ vào ngoại ngữ lưu loát và nghi thức xuất chúng, đã giành được một suất trong đó. Chỉ cần cộng thêm tín chỉ này là tôi có thể xin suất du học của một trường đại học mơ ước ở nước ngoài. Vì ngày này, 1 tháng nay mỗi ngày tôi đều dành ít nhất 4 tiếng đồng hồ để luyện tập việc thuyết minh. Mấy hôm trước giảng viên còn khen tôi để tâm. Sao có thể nói đổi là đổi chứ? Tôi vội vã chạy đến trường tin giảng viên, nói với cô ấy bệnh của tôi đã khỏi hẳn rồi, sẽ không ảnh hưởng đến việc tiếp đón. Cô ấy đột nhiên thở dài. Cô đương nhiên biết em vì lần hoạt động này mà nỗ lực rất nhiều. Nhưng nhà họ Tô đã quyên góp cho trường ta một tòa nhà. Tô Thập An chỉ định muốn Thẩm Chiêu Chiêu tham gia. Chúng tôi cũng không có cách nào từ chối. Tôi nghe thấy giọng mình khàn như tiếng cối xay. Giảng viên đột nhiên nhớ ra thân phận của tôi. Trên mặt thoáng qua tia áy náy. Chuyện tình cảm của các em cô không xen vào lung tung đâu. Có lời gì em tự đi hỏi cậu ấy đi. Khi tôi tìm thấy Tô Thập, anh đang cùng Thẩm Chiêu Chiêu luyện đối thoại. Tiếng Anh của Thẩm Chiêu Chiêu ngay cả cấp 4 còn chưa qua, khẩu ngữ lại càng nói lắp bắp. Tôi nghe người ta nhắc đến, Thẩm Chiêu Chiêu rất thiếu tín chỉ, thậm chí có khả năng vì thế mà bị hoãn tốt nghiệp. Tô Thập vì cô ta mà đúng là tốn bao tâm huyết nhỉ. Nghe thấy tiếng bước chân, Tô Thập ngẩng đầu nhìn thấy. Hạ Hạ, sao em lại đến đây? Tô Thập, suất tiếp đón của em là anh cướp đi phải không? Trên mặt Tô Thập hiện lên tia áy náy. Nhưng ngay sau đó lại trở nên thản nhiên. Nghĩ mà xem, Chiêu Chiêu nếu không có tín chỉ này sẽ bị lưu ban. Em lại không thiếu tín chỉ, nhưng cơ hội lần này cho cô ấy cũng đâu mất mát gì. Nhưng đơn xin du học của em có thể sẽ thất bại. Anh biết em đã bỏ ra bao nhiêu nỗ lực vì việc này mà. Vậy thì năm sau nộp đơn lại. Anh ở bên cạnh em không được sao? Có lẽ vì tôi chưa từng dùng ngữ khí kích động như vậy nói chuyện với anh, Tô Thập có chút bị chọc giận. Hơn nữa nhân viên tiếp đón lần này, được chọn ra đều là trai xinh gái đẹp. Em qua đó đứng giữa bọn họ, không cảm thấy lạc lõng sao? Anh làm thế cũng là muốn tốt cho em, tránh cho em lại bị mọi người cười nhạo. Tôi không dám tin lời này là thốt ra từ miệng anh. Trước đây là anh ôm tôi hết lần này đến lần khác, an ủi tôi bảo tôi đừng để ý đánh giá của người khác. Hôm nay cũng là anh thẳng thừng, nói ra suy nghĩ thật trong lòng. Thiếu niên chân thành lương thiện ngày nào hình như thực sự thay đổi rồi. Tôi tức đến đỏ cả mắt. Có lẽ lần đầu tiên thấy tôi trong bộ dạng này, Tô Thập có chút bị dọa sợ rồi. Anh theo bản năng giơ tay lên muốn lau nước mắt cho tôi. Thẩm Chiêu Chiêu bên cạnh thút thít lên tiếng xin lỗi.
Là lỗi của tớ không nên chiếm chỗ của cậu. Là cậu nói bị sốt, nên tớ mới nghĩ bản thân có hay không. Khả năng chỉ là bị lưu ban thôi. Tớ nỗ lực thêm 1 năm nữa là được. Tô Thập trả lại suất cho cậu ấy đi. Thẩm Chiêu chưa nói xong, nước mắt như những hạt ngọc đứt dây rơi xuống. Không hổ danh là đại mỹ nữ, cho dù là khóc cũng cực kỳ xinh đẹp. So với bộ dạng gào thét của tôi, trái tim Tô Thập rõ ràng lệch hẳn về một bên. Trong mắt anh lóe lên tia chán ghét. Tiểu Chi Hạ, em trở nên ích kỷ máu lạnh như thế từ bao giờ vậy? Chiêu Chiêu gia cảnh nghèo khó, phải gánh thêm học phí và sinh hoạt phí 1 năm. Là áp lực lớn đến thế nào, em chỉ biết nghĩ cho bản thân mình thôi sao? Lúc đầu anh ở bên em là vì cảm thấy em lương thiện. Nhưng nhìn em bây giờ xem, còn chỗ nào đáng để người ta thích nữa. Đầu ngón tay tôi co lại hết sức. Vậy thì chia tay đi. Cùng lúc câu nói này vang lên, là tiếng hét chói tai của Thẩm Chiêu Chiêu. Tô Thập nhìn cũng chẳng thèm nhìn tôi lấy một cái. Đã lao đến bên cạnh cô ta giúp cô ta phủi con sâu rời trên người xuống. Thẩm Chiêu Chiêu nép vào lòng anh nhíu mày với tôi. Bất kể anh có nghe thấy câu nói kia của tôi hay không, cũng không quan trọng nữa. Có thể vì một bộ da mà bị cướp đi người đàn ông, tôi cũng không cần nữa. Dỗ dành Thẩm Chiêu Chiêu xong, Tô Thập quay đầu lại mới phát hiện tôi đã biến mất. Anh cau mày, trong mắt thoáng hiện lên vẻ hoảng loạn. Vừa rồi hình như anh nghe loáng thoáng tôi nói chia tay. Anh lắc đầu, chắc chắn là anh nghe nhầm rồi. Vốn dĩ tôi đã từ bỏ cách lấy tín chỉ từ buổi tiếp đón. Lại nhận được điện thoại của giảng viên ngay tối hôm đó, một nữ sinh trong tổ tiếp đón bị viêm ruột cấp tính. Không đi được nữa, quyết định để tôi thế vào vị trí này. Tôi đồng ý ngay, sáng hôm sau tôi ăn mặc chỉnh tề. Từ sớm đã đợi ở cổng trường. Những nhân viên tiếp đón khác lục tục xuất hiện. Thẩm Chiêu Chiêu nhìn thấy tôi đầy mắt hiện lên vẻ kinh ngạc. Tôi phớt lờ cô ta, chỉ lặng lặng nhẩm lại bài thuyết trình mình đã chuẩn bị. Không ít sinh viên hóng hớt cũng tụ tập bên cạnh. Không biết có ai lớn tiếng nói một câu, sao trong đám trai xinh gái đẹp lại lọt vào một thứ bẩn thỉu thế kia? Đúng là một con sâu làm sầu nồi canh. Không phải nói nhân viên tiếp đón đều chọn những sinh viên ưu tú nhất trường ta sao? Cái sự ưu tú này chắc cũng phải bao gồm cả nhan sắc chứ. Các cậu nói xem cô ta lấy đâu ra mà đứng ở đó thế? Những người lớn tiếng mỉa mai tôi, cơ bản đều là fan của Thẩm Chiêu Chiêu, nhưng người bàn tán nhiều lên. Những người khác cũng nhao nhao bị ảnh hưởng, nhìn về phía tôi. Ánh mắt mang theo chút chế giễu. Tôi phớt lờ ánh mắt của bọn họ và lời bàn tán, quay đầu lại, chạm phải ánh mắt của Tô Thập. Anh sững sờ cực nhanh rời ánh mắt đi. Giống như sợ bị người ta biết, quan hệ giữa tôi và anh, trong lòng tôi bỗng dâng lên một niềm ác ý. Vẫy tay với anh, Tô Thập em có đẹp không? Tô Thập kinh ngạc. Các bạn học khác nhau nhau nhìn về phía anh. Soái ca, cậu quen cô ta à? Cậu là bạn trai của cô gái kia sao? Không phải, Tô Thập lớn tiếng phủ nhận. Nụ cười tôi cố tình nhếch lên, cứng đờ, trái tim như bị một bàn tay to lớn bóp chặt. Đau đến mức có chút ngạt thở, đột nhiên có người va mạnh vào tôi, một cái giày cao gót bị trẹo. Tôi ngã ngồi xuống đất, có thứ gì đó đổ ụp xuống đầu. Thật sự xin lỗi, tôi không cố ý. Tôi ngẩng đầu, phát hiện anh đang xin lỗi một nam sinh bên cạnh. Hiếm khi em tự tay nấu cháo bát bảo cho anh. Tôi lại không cầm chắc. Cậu bạn đó đỏ mặt lắc đầu bảo không sao. Lần sau tôi sẽ làm lại cho cậu. Thẩm Chiêu Chiêu, cô cố ý đúng không? Tôi bật dậy định tát vào mặt cô ta, nhưng bị Tô Thập An lao tới nắm chặt tay. Anh ta giận dữ nhìn tôi, cô định làm gì hả? Chiêu Chiêu chỉ vô tình ngã vào người cô thôi. Vậy mà cô định đánh cô ấy là Hoa Khôi đấy, đại diện cho bộ mặt của trường chúng ta. Còn tôi thì sao? Anh định đánh cô ấy à? Cô ấy là Hoa Khôi mà, đại diện cho bộ mặt trường. Còn tôi không phải sinh viên trường này à? Chỉ vì cô ta đẹp, nên được tha thứ mọi lỗi làm sao? Tô Thập An, anh từng nói với tôi, ngoại hình không đại diện cho tất cả. Hóa ra người coi trọng ngoại hình chính là anh. Tôi thất vọng vô cùng, hất tay anh ta ra, rồi quay người bỏ đi. Tô Thập An sững sờ đứng chôn chân tại chỗ. Mọi người đều đoán chắc tôi đã bỏ về. Dù sao thì người cũng dính đầy cháo bát bảo, quần áo với lớp trang điểm hỏng hết rồi. Cũng có người nói tôi nhận ra mình lạc lõng. Xấu hổ quá không ở lại được nữa. Thấy khách mời sắp đến, mà tôi mãi chưa quay lại. Thiếu một người thì làm thế nào đây? Kiều Chi Hạ có quay lại không thế? Thưa thầy, cô ta cố tình vắng mặt đấy à? Nên trừ điểm rèn luyện của cô ta đi. Hôm nay là ngày quan trọng của trường mà. Phải ghi lỗi, em đề nghị đuổi học cô ta luôn. Mất mặt trường mình quá. Lúc này từng chiếc xe từ xa chạy tới. Mọi người hào hứng nhìn ra cổng trường. Cố vấn không còn cách nào khác, đang định tự mình thế chỗ, thì nghe thấy tiếng nói phía sau. Thưa thầy, em chuẩn bị xong rồi ạ. Nghe thấy giọng tôi, cố vấn quay đầu lại. Kiều Chi Hạ em đến đúng lúc. Nhìn thấy tôi, thầy ấy nín thở. Em là ai? Cùng với giọng nói kinh ngạc của cố vấn, những người khác cũng quay sang nhìn. Ánh mắt mọi người chạm vào khuôn mặt tôi, cùng với tiếng thốt lên của cố vấn. Những người khác cũng chú ý tới bên này. Khi nhìn thấy mặt tôi, tất cả đều đờ ra như tượng gỗ. Thẩm Chiêu Chiêu vừa thấy tôi, liền mặt tắt không còn giọt máu. Tôi bình thản nói, thưa thầy, em là Kiều Chi Hạ. Một bàn tay bất ngờ nắm chặt lấy cánh tay tôi. Tô Thập An nhìn tôi chằm chằm không dám tin.
Em là Kiều Chi Hạ sao? Sau một thoáng tĩnh lặng chết chóc, tiếng xì xào bắt đầu vang lên. Vãi chưởng, đại mỹ nữ này là ai vậy? Trường mình có người như này hả? Hình như tao vừa nghe cô ấy bảo là Kiều Chi Hạ. Sao có thể chứ? Kiều Chi Hạ đâu có trông như thế này. Chẳng lẽ cô ta biết đổi mặt à? Cô vẫn nhìn tôi kỳ lưỡng. Em thật sự là Kiều Chi Hạ, không phải người đóng thế đấy chứ? Thưa thầy, thầy không nhận ra giọng em sao? Tôi cười một cái, mọi người đồng loạt hít sâu một hơi. Nhiều người đã bắt đầu cười ngây ngô dại khờ. Tô Thập An bước tới chắn trước mặt tôi. Hạ hạ em, tôi hất tay anh ta ra. Mặc kệ vẻ mặt hoảng loạn của Tô Thập An, tôi bước về phía những người đang đi tới đưa tay ra, bắt với các giáo sư và lãnh đạo trường Everlick, giao tiếp với họ bằng tiếng Anh lưu loát. Họ nhìn thấy tôi thì xử người một chút, nhưng thấy tôi giao tiếp trôi chảy, thì đều cười lên vui vẻ. Nhìn lại Thẩm Chiêu Chiêu, một giáo sư nói chuyện với cô ta lại như không nghe thấy gì, ánh mắt cứ đờ đẫn. Cười nói vui vẻ hơn. Còn Thẩm Chiêu Chiêu có giáo sư bắt chuyện. Cô ta cứ như người điếc, ánh mắt cứ nhìn chằm chằm về phía tôi, lộ rõ vẻ ghen tị và oán độc. Vị giáo sư kia ngán ngẩm lắc đầu bỏ đi, dẫn các giáo sư đi tham quan cả buổi sáng. Họ được lãnh đạo trường mời đi ăn cơm. Cuối cùng tôi cũng được thở phào nhẹ nhõm, vừa định ăn miếng cơm, một bóng người ngồi xuống đối diện tôi. Tô Thập An nhìn chằm chằm vào mặt tôi. Hạ hạ, thật sự là em sao? Trước đây em dùng trang điểm để che giấu dung nhan thật à? Em đẹp thế này sao phải giấu đi? Trong nhà ăn người đi qua đều vô thức bước chậm lại. Ngó nhìn về phía tôi, có nhiều nam sinh dục dịch muốn tiến lại gần. Tô Thập An cau mày, trừng mắt nhìn họ hung dữ như chó sói hộ mồi. Chuyển từ đối diện sang ngồi cạnh tôi dịch sang ghế bên cạnh, giữ khoảng cách với anh ta. Tô Thập An tủi thân nhìn về phía tôi, hạ hạ trước đây em thích dính lấy anh lắm mà. Lúc này một nam sinh ngồi xuống đối diện tôi, đẩy một tờ giấy ghi số điện thoại qua. Tô Thập An bật dậy. Mày muốn chết hả? Tiểu Chi Hạ là bạn gái tao. Không phải đâu, tôi bình thản nói. Tô Thập An kinh ngạc nhìn tôi. Hạ hạ, em vẫn còn giận anh đúng không? Xin lỗi, sáng nay anh không có ý đó. Em xinh đẹp thế này, là người đẹp nhất trên đời này. Là người đẹp nhất thế gian. Em xứng đáng với tất cả mọi thứ. Những lời anh nói trước đó đều là nói bậy. Tôi đặt đũa xuống nhìn anh ta. Chạm phải ánh mắt tôi, Tô Thập An bỗng dưng căng thẳng. Rõ ràng tôi đã bên anh ta 3 năm, nhưng đây là lần đầu anh ta thấy khuôn mặt này. Anh ta chưa từng thấy ai đẹp như vậy. Chỉ nhìn một cái đã khiến người ta quên cả thở. Trong cơn kinh ngạc anh ta thầm khẳng định. Bạn gái mình là tuyệt thế mỹ nhân. Sẽ không bao giờ có ai cười nhạo mắt nhìn của mình nữa. Sau này những gì mình nhận được sẽ là ánh mắt ghen tị ngưỡng mộ của mọi người. Nghĩ đến đây khóe miệng anh ta từ từ nhếch lên. Nhưng vui vẻ chưa được bao lâu thì nghe tôi thông thả nói. Tôi nhận nhé. Cảm ơn. Thấy tờ giấy tôi cầm trên tay. Tô Thập An trừng mắt hết cỡ. Hạ hạ, tại sao em lại nhận giấy của nó? Chúng tôi đều độc thân, tại sao tôi không được nhận? Độc thân, vậy anh là cái gì? Tôi nhớn mày, tôi đã chia tay anh từ lâu rồi. Là tự anh không chịu nghe thôi. Hơn nữa, Tô Thập An, làm bạn trai tôi, anh thấy mình xứng sao? Tôi giễu cợt nhìn anh ta từ trên xuống dưới. Tô Thập An chưa bao giờ nghĩ tới, có ngày mình lại tự ti vì ngoại hình. Anh ta đúng là một soái ca, nhưng giờ đứng cạnh tôi, lại lập tức trở nên lu mờ. Đứng cùng tôi liền trở nên lu mờ ảm đạm. Bọn mày nghe thấy chưa? Con cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga, cũng không soi gương xem mình trông thế nào, xứng với đại mỹ nữ người ta chắc. Những lời bàn tán từng bủa vây tôi, giờ lại đổ dồn lên người anh ta. Tôi không thấy đẹp thì có gì ghê gớm. Nhưng vì Tô Thập An đã nghĩ vậy, tôi không ngại cho anh ta nếm thử. Thế nào gọi là với không tới? Nghe những lời của tôi, Tô Thập An mặt trắng bệch. Không, hạ hạ, anh chưa từng nghĩ sẽ chia tay em. Anh thừa nhận biết dung mạo thật của em anh rất vui. Nhưng anh cũng yêu con người trước kia của em. Người anh thích từ đầu đến cuối vẫn là em. Anh ta mong chờ nhìn tôi. Hy vọng tôi sẽ rút lại lời nói đó. Tiếc là tôi chỉ dọn khay cơm của mình. Rồi đi về phía xa. Sau khi tôi rời đi, anh ta thất thần đi bộ trong sân trường. Mỗi sinh viên đi ngang qua đều hào hứng bàn tán về tôi. Không ngờ Kiều Chi Hạ lại là một đại mỹ nhân. Trước tao còn tưởng cổ không xứng với Tô Thập An. Giờ nhìn lại thì rõ là Tô Thập An không với tới cổ. Xinh đẹp thì chớ, học lại giỏi mà chẳng kiêu ngạo tí nào. Khác hẳn Thẩm Chiêu Chiêu. Thẩm Chiêu Chiêu sao có cửa so với cổ, hoàn toàn không cùng đẳng cấp. Hey hey, mày nghĩ tao có cơ hội tán đổ cổ không? Khó nói lắm, dù sao trước đây cổ chọn giấu mặt thật. Để tán cổ á? Chưa biết được, vì trước cổ giấu mặt thật. Để yêu Tô Thập An, chứng tỏ cổ không coi trọng ngoại hình đâu. Tô Thập An cảm thấy tim mình bị đâm thấu. Kiều Chi Hạ trước kia tuy bình thường, nhưng lại thuộc về một mình anh ta. Anh ta siết chặt nắm đấm, chắc chắn vẫn còn cơ hội. Bọn mình bên nhau lâu như vậy, chỉ cần mình chân thành,
Hạ Hạ nhất định sẽ tha thứ cho mình. Vừa nghĩ thông suốt định đi tìm tôi. Ngẩng đầu lên thì chạm mặt Thẩm Chiêu Chiêu. Cô ta cười tươi rói đi về phía anh ta. Vừa đến gần liền khoác tay Tô Thập An. Tô Thập An, nghe nói anh chia tay Kiều Chi Hạ rồi. Em biết ngay là anh thích em mà. Yên tâm, em sẽ giữ lời hứa. Giờ em cho phép anh làm bạn trai em đấy. Cô ta vừa nhếch mép cười thì bị hất tay ra. Phiền cô giữ khoảng cách dùm, tôi có bạn gái rồi. Tô Thập An lạnh lùng nhìn khuôn mặt đắc ý của cô ta. Trước đây tôi đúng là mù mắt. Sao lại thấy Thẩm Chiêu Chiêu tốt hơn Hạ Hạ chứ? Kể cả khi Hạ Hạ che giấu dung mạo thật, thì rõ ràng vẫn đẹp hơn Thẩm Chiêu Chiêu nhiều. Thẩm Chiêu Chiêu sững sờ. Ha ha, bạn gái, anh nghĩ Kiều Chi Hạ bây giờ còn để mắt tới anh sao? Tôi thừa nhận cô ta đúng là có chút nhan sắc. Nhưng cô ta trông như thế, ai biết sau lưng có còn coi anh ra gì không? Công nhận là cô ta có đẹp. Nhưng với cái bộ dạng đó, biết đâu lén lút là mấy chuyện mờ ám không ai biết chứ. Nếu không sao trước đây phải giấu mặt thật. Tôi thấy chắc chắn cô ta được ai bao nuôi rồi. Tô Thập An bất ngờ bóp chặt cổ Thẩm Chiêu Chiêu. Dùng sức đến mức gân tay nổi lên. Cô còn dám nói một câu, vu khống Hạ Hạ nữa. Tôi sẽ không tha cho cô đâu. Sau đó Tô Thập An hất cô ta xuống đất, rồi lạnh lùng bỏ đi. Thẩm Chiêu Chiêu trừng mắt nhìn theo bóng lưng anh ta. Nghiến răng nghiến lợi. Tô Thập An, sẽ có ngày anh phải hối hận. Ảnh tôi tiếp đón đoàn giáo sư Avili lan truyền chóng mặt khắp trường. Lập tức đánh bật danh hiệu hoa khôi của Thẩm Chiêu Chiêu. Cô ta không phục, đăng rất nhiều ảnh chỉnh sửa kỹ càng hồng so kè với tôi. Nhưng người tình mắt nhìn qua là thấy vết tích photo sắc. Ai đó dù có chỉnh ảnh nát máy, cũng không bằng một sợi tóc của Kiều Chi Hạ. Đừng có ra đây làm trò cười nữa. Hàng mới ra lò sáng nay đây, ảnh mặt mộc của đại mỹ nhân họ Kiều. Tao chụp ở nhà ăn đấy, người đâu mà như tiên nữ ấy. Thẩm Chiêu Chi ỉ mình xinh đẹp, nên làm mưa làm gió kiểu trà xanh. Bạn trai của bạn thân tao chính là bị cô ta cướp mất đây. Phước của cô ta cả rổ rồi. Có điều toàn bị đám fan cùng dìm xuống thôi. Thẩm Chiêu Chiêu thấy tình hình không ổn, bắt đầu xúi giục đám fan của mình. Nhưng đều bị dìm xuống. Thẩm Chiêu Chiêu thấy không ổn, bắt đầu xúi giục hội fan của mình, tung tin đồn nhảm về tôi, nói tôi giành được suất tiết đó này là nhờ cặp kè với lãnh đạo trường, còn cố tình che giấu dung mạo thật, là sợ bị phát hiện làm chuyện dơ bẩn. Rồi tìm bừa một tấm ảnh nhạy cảm, ghép với ảnh đi cùng một thầy giáo nào đó. Cô ta che mặt ông thầy lại, nhưng lại để lộ rõ mặt tôi. Cô ta còn thuê thủy quân trên mạng, để phát tán trên diện rộng. Cư dân mạng không biết sự thật bị dắt mũi. Khi nhìn thấy ảnh đầu tiên là kinh ngạc trước nhan sắc của tôi, nhưng sau khi nghe nói tôi vì điểm rèn luyện mà dùng thủ đoạn bất chính để có việc, thì lao vào tài khoản mạng xã hội của tôi chửi bới. Thậm chí nhiều người còn nhắn tin hỏi giá bao nuôi, có kẻ còn chạy đến tận trường tìm tôi, ném xấp tiền trước mặt tôi, đòi tôi đi khách một đêm. Hôm nay lại có một gã xuất hiện, nhét cho tôi một tấm thẻ, kéo tay bắt tôi đi theo hắn. Tôi cầm điện thoại định báo cảnh sát, một bóng người từ xa lao tới, đấm thẳng vào mặt gã đàn ông. Thằng nào cho mày đụng vào cô ấy? Tô Thập An đấm liên tiếp trái phải, đánh gã kia máu me be bét. Gã đàn ông liên tục van xin, nhưng anh ta vẫn không buông tha. Tô Thập An, đừng để xảy ra án mạng. Nghe vậy động tác của anh ta khựng lại, cảnh sát nhanh chóng có mặt. Cảnh sát ập đến đưa gã đàn ông bị thương đi bệnh viện trước. Sau đó thẩm vấn Tô Thập An. Nhà họ Tô có tiền chi một khoản là êm chuyện. Nhưng từ đó ai cũng biết bên cạnh tôi có một gã điên, không cho bất kỳ ai lại gần tôi. Sau đó Tô Thập An biến thành cái đùi bám dai như đỉa. Ngày nào cũng lảng vảng bên cạnh tôi, có ai quấy rối tôi, anh ta sẽ không do dự mà động thủ ngay. Cùng lắm thì lại dùng tiền giải quyết. Khi tôi trò chuyện với bạn học, có nhắc đến món ăn ở quán nào đó rất ngon. Hôm sau anh ta bao chọn quán đó, xoay người mang hết món tủ đến. Túi xách hàng hiệu quần áo trang sức, cứ thế gửi đến nhà tôi như cho không tôi. Than với bạn rằng giảng đường xa thư viện quá. Chiều hôm đó tôi nhận được một gói bưu phẩm ẩn danh. Bên trong là một chùm chìa khóa xe. Bạn tôi há hốc mồm kinh ngạc, cảm thán Tô Thập An chịu chi vì tôi thật. Nhưng nhìn những thứ này lòng tôi chẳng chút dao động, chỉ thấy nức cười. Quả nhiên có so sánh mới thấy rõ chân tướng. Nếu nói Tô Thập An bây giờ thích tôi 100 phần, thì ngày xưa chỉ được 60 phần. Có lẽ Tô Thập An đúng là có thích con người bình thường của tôi, chỉ là anh ta thích tôi của hiện tại hơn thôi. Ngày nào anh ta cũng nhắn cho tôi hàng trăm tin, hoặc là kể lể những điều tốt đẹp ngày xưa, ôn lại chuyện cũ êm đềm, cố gọi lại ký ức trong tôi hoặc là xin lỗi. Tôi chẳng rảnh quan tâm, chỉ muốn giải quyết đống tin đồn bủa vây mình trước. Không lâu sau, trên mạng xuất hiện video tôi đang giới thiệu cho các giáo sư về lịch sử trường học. Chỉ vài ngày đã có hơn triệu lượt chia sẻ. Khả năng ngoại ngữ trôi chảy, chuẩn xác của tôi cùng phong thái tiếp đón chu đáo, vẻ tự tin hào phóng khiến cư dân mạng trầm trồ.
Kèm theo đó là bảng điểm 3 năm đại học của tôi và các chứng chỉ học bổng. Những tin đồn kia tự nhiên tan biến, cảnh sát cũng rất nhanh tìm ra nguồn gốc tin đồn. Chính là Thẩm Chiêu Chiêu và đám fan của cô ta. Vì vụ việc lan truyền quá rộng, gây tổn hại nghiêm trọng đến danh dự của tôi. Thẩm Chiêu Chiêu phải đối mặt với án tù. Cô ta cuối cùng cũng biết sợ chạy đến cầu xin tôi tha thứ, nhưng thái độ vẫn kiêu ngạo như cũ. Kiều Chi Hạ, mày muốn bao nhiêu tiền mới chịu hòa giải? Thẩm Chiêu Chiêu mặt mũi lập tức trở nên dữ tợn. Định lao vào cào cấu tôi nhưng lại cố kìm nén. Kiều Chi Hạ, mày điên rồi, mày muốn tao đi tù hả? Ánh mắt tôi lạnh băng. Vô cảm nhìn cô ta. Cô ỷ mình xinh đẹp, lấy việc cướp bồ người khác làm niềm vui. 1 năm trước có nữ sinh thậm chí vì thế mà bị cướp bạn trai. Năm ngoài có bạn nữ vì vậy mà trầm cảm. Nhảy lầu tự vẫn, cô đã phá nát một gia đình. Thẩm Chiêu Chiêu chỉ ngồi tù vài năm là quá hời cho cô rồi, vì tôi từ chối hòa giải. Một thời gian sau, lần lượt có rất nhiều người từng bị Thẩm Chiêu Chiêu bắt nạt đứng ra tố cáo, bao gồm cả bạn của nữ sinh đã tự sát kia. Cuối cùng Thẩm Chiêu Chiêu lãnh án 3 năm tù, còn chuốc lấy tiếng xấu muôn đời. Trong chuyện này không thể thiếu sự tác động của Tô Thập An. Ngay Thẩm Chiêu Chiêu vào tù, Tô Thập An tìm gặp tôi. Hạ Hạ, bây giờ em chịu tha thứ cho anh chưa? Anh thề từ nay trong tim chỉ có mình em. Trước đây đúng là anh từng dao động, cảm thấy nhan sắc chúng ta không xứng đôi. Nhưng anh sai rồi, lúc đầu anh rung động là vì tâm hồn thiện lương của em. Hạ Hạ, có thể cho anh thêm một cơ hội nữa không? Anh vẫn tin vào câu nói đó. Dung mạo không đại diện cho tất cả, em chính là em. Kiều Chi Hạ từ đầu đến cuối, người anh thích vẫn luôn là em. Hạ Hạ, lên xe. Một chiếc xe mui trần dừng lại bên cạnh chúng tôi. Người đàn ông tuấn tú ngồi ghế lấy hất tay ra hiệu với tôi. Tôi bước lên xe. Ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía chúng tôi. Trong mắt tràn đầy sự kinh ngạc. Tô Thập An đứng chết chân tại chỗ hồi lâu. Ánh mắt mọi người đều đổ dồn về phía chúng tôi. Trong mắt tràn đầy vẻ kinh ngạc. Tô Thập An đứng sững sờ, hồi lâu mới tìm lại được giọng nói. Hạ Hạ, đó là vợ chưa cưới của tôi. Nghe vậy Tô Thập An như bị sét đánh. Anh ta cuối cùng cũng hiểu, mình hoàn toàn không thể tìm lại được tôi nữa rồi. Ngay từ ngày tôi để lộ dung mạo thật, bố mẹ đã bất lực nhắn tin cho tôi, nói rằng Tô gia kẻ từng theo đuổi tôi giáo giết, lại tìm đến cửa, còn nói chỉ cần liên hôn với chúng tôi, sẵn sàng chia cho tôi một nửa cổ phần. Nếu gương mặt này của tôi đã định sẵn sẽ mang lại sóng gió, vậy chi bằng tìm cho mình một chỗ dựa vững chắc. Khoảnh khắc nhìn thấy Giang Triệt, tôi bỗng nhiên hiểu ra tại sao anh ấy lại chọn tôi. Bởi vì chúng tôi là cùng một loại người, không cần nói nhiều, tự nhiên sẽ thấu hiểu đối phương. Có điều về sau, Giang Triệt lén nói với tôi, anh ấy đã thầm thương tôi từ nhỏ rồi. Hồi nhỏ vì anh ấy trông quá xinh đẹp, luôn bị những đứa trẻ khác trêu chọc giống con gái, nên đã trầm cảm một thời gian dài, mà tôi là đứa trẻ duy nhất chịu chơi với anh ấy. Kiều Chi Hạ, những lời em nói năm xưa, bây giờ anh vẫn nhớ. Em nói ngoại hình không phải là thứ quan trọng nhất. Quan trọng là tấm lòng của cậu. Tớ làm bạn với cậu là vì tớ thích tấm lòng của cậu. Tôi của ngày bé vẫn chưa biết cách bày tỏ suy nghĩ của mình. Giờ nghĩ lại, hóa ra ngay từ lúc đó tôi đã ngộ ra chân lý. Hóa ra người cứu rỗi tôi không phải ai khác, mà là chính bản thân tôi.